Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với góc bếp của Hà Thanh. Không để mọi người chờ lâu, chúng ta hãy bắt đầu ngay với món ăn chính ngày hôm nay. Chả giò tôm là một đặc sản nổi tiếng của miền Trung, đặc biệt là Bình Định. Chuẩn bị nguyên liệu: bánh tráng cuốn, một gói, khoảng 30 cái, 300 g tôm tươi, tôm đất là tốt nhất, 100 g thịt heo xay, có cả hạt và mỡ, một củ nhỏ cà rốt, một củ nhỏ khoai môn hoặc khoai tây, 1/2 củ hành tây, 5 đến 7 tai nấm mèo, mọc nhĩ, miếng dong, một bó nhỏ, một quả trứng gà. Gia vị: nước mắm, đường tiêu hạt nêm, tùy chọn, dầu ăn. Các bước thực hiện: tôm tươi rửa sạch, bóc vỏ, bỏ đầu và chỉ đen trên lưng. Cho tôm vào máy xay sơ. Thịt heo xay ướp với một chút gia vị. Cà rốt, khoai môn hoặc khoai tây, gọt vỏ, thái sợi nhỏ hoặc băm hạt lựu. Hành tây bóc vỏ, băm nhỏ. Nấm mèo nông nở, rửa sạch, cắt bỏ chân, thái sợi. Miếng dong ngâm mềm, cắt ngắn khoảng 2 đến 3 cm. Cho tôm đã xay, thịt xay, cà rốt, khoai môn, khoai tây, hành tây, nấm mèo, miếng dong vào tô lớn. Đập trứng gà hoặc lòng trắng vào, thêm các loại gia vị đã chuẩn bị: nước mắm, đường, tiêu, hạt nêm. Trộn đều tất cả hương vị và gia vị, nên để nhân nghỉ khoảng 15 phút cho nóng. Cuốn chả giò: chuẩn bị một bát nước lọc, nhúng nhặt bánh đa nem qua nước cho hơi mềm. Đặt bánh đa nem ra mặt phẳng sạch, cho một lượng nhân vừa phải vào mép bánh, gấp 2 mép bánh vào rồi cuộn tròn lại. Cuốn chặt tay để chả giò không bị bung. Chiên chả giò: đổ dầu ăn vào chảo, lượng dầu phải đủ cặp chả giò. Làm nóng dầu ở lửa vừa, cho chả giò vào chiên với lửa nhỏ đến vừa, chiên đến khi chả giò chín sơ, hơi se lại và có màu vàng nhạt, vớt ra để ráo dầu. Chiên lần 2, chiên giòn, chiên gần ăn, làm nóng dầu trở lại với lửa lớn hơn. Cho chả giò đã chiên sơ vào chiên nhanh đến khi chả giò có màu vàng đẹp, giòn rụm, vớt ra và đặt lên ghế thấm dầu. Trình bày và thưởng thức: cắt chả giò thành các miếng xé vừa ăn, khoảng 3 đến 4 cm và xếp ra đĩa. Thưởng thức nóng cùng với rau sống, xà lách, rau thơm và bún tươi, tùy chọn. Chấm kèm với nước mắm chua ngọt pha theo khẩu vị. Những điều lưu ý: chất lượng bánh tráng: chọn loại bánh đa nem bánh tráng rế hoặc loại chuyên dùng để chiên giòn. Khi nhúng nước phải nhúng nhanh tay, tránh làm bánh quá ướt. Tôm đất tươi sẽ cho vị ngọt và đậm đà nhất. Không xay tôm quá nhuyễn để giữ lại độ giòn sần sật. Chiên 2 lần giúp chả giò giòn lâu và chín đều từ trong ra ngoài. Lần chiên đầu ở lửa nhỏ vừa để chín nhân, lần chiên sau ở lửa lớn để tạo độ giòn và màu đẹp. Nhân không bị ướt: nếu nhân quá ướt, chả giò sẽ dễ bị bục. Có thể bắt bớt nước của các loại củ sau khi thái sợi và dùng lòng cắt trứng thay vì cả quả trứng để nhân kết dính hơn mà không bị dư nước. Chả giò tôm là một đặc sản nổi tiếng của miền Trung, đặc biệt là Bình Định. Món ăn này là sự kết hợp hoàn hảo giữa lớp vỏ bánh đa nem, bánh tráng mỏng được chiên vàng rộn, giòn tan, bao bọc lấy phần nhân tôm đất tươi ngọt xay nhuyễn, trộn cùng với các loại rau củ và gia vị đậm đà. Hương vị đặc trưng của tôm đất thường là tôm nhỏ, mang lại vị ngọt tự nhiên, tạo nên món cuốn chiên giòn thơm ngon, lý tưởng để ăn kèm bún, rau sống hoặc dùng làm món khai vị. Video của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Chúng tôi hy vọng rằng công thức này sẽ giúp các bạn làm phong phú thêm thực đơn của mình. Chúc các bạn thành công với món ăn và hẹn gặp lại trong các video chia sẻ mẹo vặt và công thức nấu nướng tiếp theo.